nữa. Chỉ mỗi mày nhá, xin lỗi nhá. Xin lỗi. Mọi kiếp sau trở thành kiếp cung phượng nhá. Đây nó bắt chim. Bắt chim á? À, bà bỏ đứa chim ra cho con. Ui giời ơi, không. Chim ở trước mai về làm sao? À, bỏ không. Đứa chim đây này. Bắt lũ cổ. Xin lỗi nha, xin lỗi nha. Xin lỗi. Xin lỗi anh Công Phượng nha. Đừng động vào. Ôi nhìn mặt con này bố ơi. Bạn nhìn thấy đẹp không? Đẹp. Đó.